Chào các bạn đã quay lại với kênh của Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một công thức và cách làm sốt trộn mà mình rất ưng ý. Với sốt này, các bạn trộn mì hay hủ tiếu đều ngon, rất dễ sử dụng và bảo quản được lâu. Thêm một chút bí quyết nhỏ giúp sốt có độ sánh nhẹ mà không cần dùng đến bột, tránh bị vữa hay bị hư trong quá trình bảo quản. Bây giờ mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi làm nha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình cắt sơ hành tím và tỏi. Mình dùng ở đây mỗi thứ là 20g, cho vô cối mình xay. Không có cối thì các bạn băm cũng được. Nấu sốt thì mình không thể thiếu hành tỏi nha các bạn. Hai nguyên liệu này sẽ giúp nước sốt của chúng ta thơm ngon hấp dẫn hơn rất là nhiều. Mình xay to to như thế này ha. Còn riêng cái phần tỏi này á, thì mình dùng khoảng từ 5 đến 60g. Cắt ra và mình cho vô đây xay luôn. Tỏi này thì mình xay nhuyễn hơn một chút để phi vàng nha các bạn. Bạn nào thích ăn hành trần á, thì mình cắt cái gốc hành ra như thế này. Còn lá hành và một ít ngò thì mình sắc nhuyễn để chút nữa mình cho vào nước súp cho thơm nha. Hẹ thì các bạn cắt khúc ra như vậy. Cắt thêm một ít ớt nữa để ăn kèm. Và mình xắt thịt xá xíu ra luôn nha. Xắt từng lát mỏng như thế này ha. Loại xá xíu này để ăn bánh mì cũng rất là ngon đó các bạn. Mình có nhiều video hướng dẫn về cách làm xá xíu. Bạn có thể tham khảo link ở dưới phần mô tả của video này nha. Topping cho món này thì rất là đa dạng. Các bạn có thể dùng thêm thịt băm nè, các loại hải sản khác như là tôm, mực. Nếu không có thì các bạn có thể dùng tạm xúc xích hoặc là trứng ốp la cũng ngon. Có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Miễn sao pha sốt ngon là mì trộn sẽ ngon liền à. Phi tỏi trước nè. Cho vô khoảng nửa chén dầu. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào. Để lửa trung bình lớn để nước bốc hơi nhanh. Tỏi cũng ít bị hút dầu nha các bạn. Như vậy tỏi sẽ vàng giòn và không bị đắng. Khi thấy tỏi hơi chuyển màu, hơi vàng nhẹ đó thì các bạn tắt bếp và đổ ra rây. Độ nóng sẽ làm tỏi vàng thêm một chút nữa là vừa. Xóc lên cho tỏi nó nhanh nguội ha. Lưu ý là mình không để tỏi sậm màu quá sẽ bị đắng nha các bạn. Tiếp theo thì mình pha sốt nha các bạn. Mình sẽ cho tuần tự các nguyên liệu vào đây. Để cho các bạn dễ theo dõi, mình dùng muỗng canh thường ngày để đông nha các bạn. Mình cho vào đây 4 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh rưỡi đường. Nếu có đường thốt nốt thì các bạn dùng sẽ ngon hơn nha. Nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê bột nêm, 4 muỗng canh nước, 1 muỗng canh rưỡi tương cà. Vị chua nhẹ của tương cà sẽ làm cân bằng vị mặn của sốt rất là ngon đó các bạn. 1 muỗng canh tương ớt, tùy theo độ ăn cay mà các bạn sử dụng nha. Khuấy đều hỗn hợp lên rồi mình để qua một bên ha. Và mình dùng lại cái nồi này luôn. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu tỏi đa phi á. Dầu nóng lên thì mình cho hành tỏi vào đây, đảo đều. Khi thấy hành tỏi nó săn lại và bốc mùi thơm á, thì các bạn nhanh tay cho hết lượng sốt đã pha lúc nãy vào. Khuấy đều lên. Khi sốt bắt đầu sôi lên á, thì các bạn hạ lửa nhỏ cho sốt sôi riu riu khoảng 5 phút cho gia vị nó tan hết nha. Đồng thời hành tỏi nó ra chất thơm nha các bạn. Lúc này mình sẽ cho mạch nha vào. Mạch nha còn gọi là kẹo lạc nên độ ngọt rất là nhẹ. Các bạn yên tâm về độ ngọt nha. Đây cũng là bí quyết nhỏ của mình nhằm để tạo độ sánh nhẹ cho nước sốt mà không cần dùng đến bột. Vì bột rất là dễ vữa và dễ bị chua nên nước sốt không bảo quản được lâu đó các bạn. Mình khuấy lên cho mạch nha tan hết rồi tắt bếp là được rồi đó. Nó sánh như vậy nè các bạn. Khi nguội nó sẽ sánh hơn một chút nữa là vừa nha. Nếu muốn bảo quản lâu hơn á, thì các bạn nên lược bỏ hết cái xác hành tỏi này ra. Chờ nguội rồi mình mới cho tỏi phi vào nha các bạn. Phần nước sốt đã xong. Bây giờ mình trụng mì nữa là dùng thôi. Mình chuẩn bị trước một tô nước. Cho vào đây một ít đá. Mì thì các bạn dùng mì tươi sẽ ngon hơn. Mình tháo rời nó ra như thế này. Mì tươi này các bạn ở nước ngoài mình tìm mua ở các chợ châu Á đều có.
Còn các bạn ở Việt Nam thì mình mua ở các chợ truyền thống nha. Cho nước sôi vào cho nhanh nè, mở lửa lớn cho nước sôi mạnh lên. Mình dùng một cái rây cho mì vào trụng. Khi thấy sợi mì trong lại là được nha các bạn. Hoặc các bạn có thể ăn thử một sợi. Mì mềm mại không còn cứng ở bên trong lõi mì nữa là được nha. Thời gian trụng khoảng 1 phút đó các bạn. Vớt ra và mình cho ngay vào thau nước đá. Xóc cho mì nguội. Rồi mình cho qua nước sôi một lần nữa cho mì nóng rồi lấy ra ngay nha. Xóc ráo nước rồi mình cho qua tô. Các bạn chịu khó trụng như thế này, ăn sợi mì sẽ khác hẳn với sợi mì mà các bạn trụng một lần với nước sôi. Sợi mì mềm, săn giòn và rất là ngon nha các bạn. Cho vào mì 1 muỗng cà phê dầu mè. Mình dùng loại của Nhật, rất thơm và không bị gắt. Bạn nào không quen ăn dầu mè đó thì các bạn dùng dầu tỏi phi cũng ngon nha. Trộn đều lên giúp cho sợi mì thơm và không dính vào nhau. Bây giờ nước sốt cũng đã nguội rồi, độ sánh như vậy là được nè các bạn. Mình cho tỏi phi vào. Cứ một vắt mì tươi trụng xong đó, các bạn cho 1 muỗng canh rưỡi sốt là vừa. Rưới lên mì và mình trộn đều. Nhờ có sử dụng mạch nha đó nên nước sốt có độ sánh nhẹ, giúp sợi mì bám đều sốt, không chìm xuống đáy tô. Đồng thời giúp sợi mì bóng đẹp và hấp dẫn hơn đó các bạn. Mình trụng thêm một ít giá, hẹ, hành cọng để ăn kèm. Các bạn có thể dùng cải ngọt, cải thìa tùy thích nha. Mình cho tôm vào đây luộc nè. Luộc 2 phút là tôm chín rồi. Mực cũng vậy, mình cho vô luộc luôn hết các bạn. Sau khi đã trộn sốt với mì xong á, thì mình xếp lên mặt tô thịt xá xíu, tôm, mực nè. Thêm một ít giá hẹ, tóp mỡ, một ít hành phi giòn, vài lát ớt nữa ha. Thêm vài cọng rau quế nữa cho thơm nè. Trước khi ăn thì mình dùng thêm một ít nước sốt nữa cho đậm đà. Mì khô thì được dùng kèm với một tô nước súp nóng hổi mới đúng điệu nha. Rắc thêm hành, ngò và tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Mình cùng nhau thưởng thức thôi các bạn ơi. Sợi mì mềm, dai, giòn, hấp dẫn, được áo sốt thơm lừng, vị vừa vặn, ngon lắm luôn. Xá xíu, tôm mực được kết hợp làm tăng thêm vị giác cũng như chất bổ dưỡng cho món ăn. Mùi thơm của hành phi, tỏi phi, tóp mỡ góp phần không nhỏ làm kích thích vị giác, giúp ngon miệng hơn đó các bạn. Vừa ăn vừa húp nước lèo nóng hổi, thiệt là đã luôn đó các bạn. Món này dễ ăn lắm, ăn hoài mà không ngán luôn. Chế biến cũng rất nhanh gọn đó các bạn. Thật ra hướng dẫn chia sẻ thì nói rất là nhiều, nhưng khi làm thực tế rất là nhanh đó. Mình nói thêm một chút về phần bảo quản nguyên liệu nha. Mì tươi các bạn mua nhiều, đông đá. Khi ăn các bạn rã đông trong lò vi sóng khoảng 1 phút rồi trụng ha. Các bạn có thể thay thế mì tươi bằng hủ tiếu nè, miếng đậu xanh, bún hoặc là mì khô mình trụng cũng ngon nha. Nước sốt đó các bạn cho vô hũ thủy tinh, cho vào ngăn mát tủ lạnh bảo quản được 10 đến 12 ngày là an toàn. Khi nào ăn thì các bạn múc ra phần đủ dùng rồi mình mới cho tỏi phi vào ha. Chúc các bạn nấu sốt thật ngon và ăn mì thật ngon miệng nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, bấm đăng ký để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau nha.